UH-60 Black Hawk, vua trực thăng đa nhiệm, trang bị Mỹ duy nhất từng phục vụ trong quân đội Trung Quốc. Đây là chiếc Black Hawk, Hắc ưng, một hình mẫu tiêu biểu của trực thăng đa nhiệm, đồng thời cũng là loại trực thăng được trang bị nhiều nhất trong lục quân Hoa Kỳ hiện nay. Đặc điểm lớn nhất của Black Hawk chính là tính đa dụng và độ an toàn cao. Ngay từ khi thiết kế, nó đã được yêu cầu phải có khả năng sống sót tốt. Vì vậy các hệ thống và trang thiết bị trên máy bay đều được thiết kế đặc biệt để tăng cường khả năng này. Kể từ khi được đưa vào biên chế năm 1979, Black Hawk đã phát triển ra nhiều biến thể khác nhau, trong đó bao gồm cả phiên bản Seahawk, Hải ưng, loại trực thăng săn ngầm được biên chế trong Hải quân Hoa Kỳ. Biến thể trực thăng vận tải Nighthawk được biên chế trong Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ. Đây là chiếc Black Hawk, biến tượng của dòng trực thăng đa nhiệm. Trong không quân Mỹ cũng có biến thể đặc biệt dành cho lực lượng đặc nhiệm, được gọi là Pave Hawk. Ngoài ra, Úc còn biên chế phiên bản vũ trang của Black Hawk với tên gọi Better Hawk. Tổng cộng, các biến thể của Black Hawk liệt tới hàng chục loại, gần như bao phủ mọi lĩnh vực tác chiến. Đặc biệt, còn có biến thể phục vụ riêng cho Tổng thống Mỹ mang mật danh White Hawk do phi đội Hải quân phụ trách. Trải qua hơn 40 năm phục vụ, Black Hawk gần như tham gia vào tất cả các cuộc chiến mà Mỹ phát động, ngoại trừ sự có năm 1993 tại Somalia, khi hai chiếc bị dân quân địa phương bắn hạ bằng RPG. Nhìn chung, Black Hawk đã thể hiện hiệu suất vô cùng xuất sắc. Cũng nhờ hiệu năng vượt trội đó, Black Hawk đã xuất khẩu tới hơn 20 quốc gia và vùng lãnh thổ, với tổng số lượng sản xuất vượt quá 4.500 chiếc, trở thành một trong những loại trực thăng được chế tạo nhiều nhất trong lịch sử. Đáng chú ý, Trung Quốc cũng từng là khách hàng của Black Hawk. Vào thập niên 1980, nhằm đáp ứng nhu cầu tác chiến ở khu vực cao nguyên, Trung Quốc đã mua 24 chiếc Black Hawk phiên bản nâng cấp động cơ. Trong trận động đất Tứ Xuyên năm 2008, Black Hawk chính là một trong những máy bay đầu tiên đưa hàng cứu trợ đến vùng thảm họa. Đến nay, những chiếc Black Hawk này vẫn còn trong biên chế. Vậy rốt cuộc, Black Hawk có sức hút như thế nào để có thể bán chạy khắp thế giới, giữ vững danh hiệu ông vua trực thăng đa nhiệm? Chào mừng đến với Beam & Military. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về UH-60 Black Hawk. Năm 1971, chiến tranh Việt Nam đã bước sang năm thứ 7. Một cuộc chiến kéo dài hơn cả những gì nước Mỹ từng dự liệu. Chỉ riêng lực lượng lục quân đã có tới 165.000 binh sĩ sa lầy tại vùng đất nhiệt đới khắc nghiệt này. Để cơ động một khối quân số khổng lồ như vậy, mới cần một sức mạnh đến từ bầu trời. Và câu trả lời khi đó chính là trực thăng UH-1 Iroquois, hay còn được gọi bằng cái tên quen thuộc, Huey. Huey trở thành biểu tượng, không chỉ bởi tiếng động đặc trưng của cánh quạt xé gió, mà còn bởi số lượng khổng lồ, hơn 7.000 chiếc được đưa vào chiến trường. Giá thành rẻ, chưa tới $1 triệu vào năm 1958, đã biến Huey thành con ngựa thồ trên không của quân đội Mỹ. Hình ảnh UH-1 gầm rú trong màn sương, hạ cánh giữa bãi đáp, đưa lính Mỹ tới tận tuyến đầu, đã trở thành ký ức không thể xóa nhòa của cả một thế hệ. Thế nhưng, cũng chính vì xuất hiện ở khắp mọi nơi, Huey trở thành mục tiêu săn đuổi hàng đầu của lực lượng phòng thủ. Trong suốt cuộc chiến, hơn 2.500 chiếc bị bắn rơi. Chỉ riêng phi công, Mỹ đã mất hơn 2.200 người. Môi trường Việt Nam còn là thử thách khắc nghiệt. Nhiệt độ cao, độ ẩm vượt quá 95%, khiến động cơ Huey khó đạt công suất tối đa. Nhiều chuyến bay phải giảm tải, không thể vận chuyển số lượng binh sĩ như thiết kế. Điều đó buộc quân đội Mỹ phải tăng số lần xuất kích, đồng nghĩa với việc rủi ro ngày càng lớn. Cuối cùng, lục quân Mỹ phải thừa nhận một sự thật, UH-1 không còn đủ để đáp ứng yêu cầu của một cuộc chiến hiện đại. Họ cần một loại trực thăng mới, mạnh mẽ hơn, an toàn hơn, mang được nhiều vũ khí và binh sĩ hơn. Nhưng bất chấp những hạn chế, Huey đã kịp để lại dấu ấn không thể phai mờ của mình. Nó không chỉ là phương tiện vận tải, mà còn là biểu tượng của cả một thời kỳ, nơi tiếng cánh quạt bập bùng vang lên khắp cánh rừng rậm miền Nam Việt Nam như nhịp tim hối hả của cả một cuộc chiến. Ngày 5 tháng 1 năm 1972, tại Washington, D.C.,
Lục quân Hoa Kỳ tuyên bố kế hoạch xây dựng một loại trực thăng thay thế cho US Hoan Hui. Họ bắt đầu mở thầu cho thế hệ trực thăng vận tải đa năng và cứu hộ y tế tiếp theo. Yêu cầu đặt ra cho loại trực thăng này rất khắt khe, phải có tầm bay vượt trội, có khả năng mang theo hàng hóa hạng nặng, chở được một tiểu đội lính chiến đấu trang bị đầy đủ, đồng thời có thể đảm nhiệm vai trò trực thăng cứu thương trên không. Quan trọng hơn, chiếc trực thăng này phải đủ sức sống sót và hoàn thành nhiệm vụ ngay cả trong chiến trường ác liệt nhất. Tham gia gói thầu là những ông lớn trong ngành hàng không Hoa Kỳ, Bell, Boeing và Sikorsky. Trong số đó, Sikorsky bị đánh giá là ứng cử viên yếu nhất bởi trong chiến tranh Việt Nam, quân đội Mỹ đã mua hàng ngàn chiếc trực thăng từ Bell và Boeing, trong khi hầu như không mấy khi đặt hàng từ Sikorsky. Vì vậy, phần lớn các quản lý dự án của lục quân không tin rằng Sikorsky có thể trở thành đối thủ nặng ký trong cuộc cạnh tranh này. Nhưng chỉ 8 tháng sau, phạm vi lựa chọn đã thu hẹp lại còn Boeing và Sikorsky. Để xác định người chiến thắng cuối cùng, lục quân Hoa Kỳ cho cả hai công ty 4 năm thời gian để phát triển máy bay của riêng mình. Họ sẽ lần lượt chế tạo nhiều nguyên mẫu và tiến hành đủ loại thử nghiệm hiệu năng, từ đó quyết định ai là kẻ chiến thắng. Công ty thắng thầu sẽ nhận được một hợp đồng sản xuất trực thăng khổng lồ. Lúc này, Sikorsky đã ở bờ vực phá sản, tình hình tài chính cực kỳ bết bát, dây chuyền sản xuất chỉ còn hoạt động ở mức 22% công suất. Sự sống còn của công ty hoàn toàn phụ thuộc vào việc có giành được hợp đồng này hay không. Chính vì thế, toàn bộ tập đoàn đặt cược tất cả vào dự án. Để nâng cao khả năng sống sót của trực thăng, Sikorsky tiến hành thử nghiệm cực kỳ khắt khe. Mỗi bộ phận riêng lẻ đều được kiểm tra đến giới hạn phá hỏng. Gần như mỗi phần của khung thân đều bị bắn đạn thật nhằm mô phỏng môi trường chiến trường. Tuy nhiên, đối thủ của họ cũng không hề yếu. Tháng 3 năm 1976, Boeing bàn giao nguyên mẫu UHH-61A. Thiết kế này áp dụng cấu trúc mô đun, đáp ứng đa dạng yêu cầu của lục quân, đồng thời có cánh quạt đuôi nhỏ gọn hơn, giúp giảm chi phí chế tạo và có thể linh hoạt hoạt động trong không gian chật hẹp. 5 tháng sau, hai chiếc trực thăng nguyên mẫu bắt đầu bước vào giai đoạn bay thử nghiệm. Chúng đều được chở đầy lính lục quân, mô phỏng các nhiệm vụ đột kích khác nhau, thậm chí cả nhiệm vụ xâm nhập ban đêm, nhằm tái hiện sát thực nhất môi trường chiến đấu. Mục tiêu là kiểm tra toàn diện hiệu suất hoạt động của từng chiếc trực thăng trong điều kiện thực chiến. Tháng 8 năm 1976, một chiếc Black Hawk chở đầy đủ 14 binh sĩ lục quân thực hiện một chuyến bay thử nghiệm ban đêm. Trong quá trình bay, thân máy bay đột nhiên rung lắc dữ dội. Tần suất rung không cao, nhưng biên độ lại rất lớn. Phi công cố gắng điều chỉnh thế nào cũng vô ích. Tình hình ngày càng tồi tệ và họ buộc phải hạ cánh khẩn cấp. Phi công phát hiện một cánh đồng ngô và chuẩn bị hạ cánh bắt buộc. Nhưng trong bóng tối, anh ta không nhìn rõ đường dây và đã lao thẳng vào bụi cây, đâm mạnh xuống đất. Ngay sau đó, lực lượng cứu hộ cùng 15 điều tra viên nhanh chóng có mặt tại hiện trường. Toàn bộ đội ngũ kỹ dư của Sikorsky vô cùng căng thẳng. Nhưng kết quả lại khiến tất cả bất ngờ. Trực thăng chỉ bị hư hại nhẹ, không có thương vong nào. Nguyên nhân rung lắc cũng rất đơn giản. Chỉ sau 3 ngày sửa chữa, chiếc Black Hawk gặp nạn đã tự bay ra khỏi khu rừng và trở về căn cứ. Sự cố tưởng chừng như có thể khiến cả dự án bị hủy bỏ, lại trở thành yếu tố quyết định giúp Black Hawk giành lợi thế. Vụ tai nạn này chứng minh khả năng sống sót phi thường của Black Hawk, điều mà các đối thủ không thể sánh được. Sau đó, trong các bài so sánh thử nghiệm va chạm với trực thăng UH-1, sự an toàn vượt trội của Black Hawk càng được khẳng định rõ ràng hơn. Ở các bài thử va chạm của UH-1, thân máy bay khi chạm đất sẽ gãy phần đuôi, dẫn đến việc mất kiểm soát và quay cuồng dữ dội. Trong khi đó, ở các bài thử nghiệm va chạm của Black Hawk, thân máy bay đã hấp thụ hoàn hảo toàn bộ lực tác động từ va chạm, giúp chiếc trực thăng hạ cánh ổn định xuống mặt đất và vượt qua bài kiểm tra một cách xuất sắc. Độ bền chắc của chiếc trực thăng mới khiến toàn bộ ban chỉ huy vô cùng hài lòng. Tôi rất vui mừng thông báo với các bạn rằng quân đội đã chọn máy bay Sikorsky là người chiến thắng của UTAS. Sikorsky đã thành công giành được bản hợp đồng ký với lục quân Mỹ trong vòng 3 năm, trị giá 83,4 triệu đô USD. 2 năm sau, chiếc UH-60 Black Hawk
chính thức gia nhập lục quân Mỹ, bắt đầu chặng đường phục vụ. Black Hawk là một trực thăng đa dụng hạng trung, 2 động cơ, 4 cánh quạt, được trang bị 2 động cơ tua bin T700, mỗi động cơ có thể cho ra gần 2.000 mã lực. Trọng lượng cất cánh tối đa 10 tấn. Tốc độ bay tối đa 294 km/h. Bán kính chiến đấu 592 km. Thiết kế thân thấp cho phép nó dễ dàng được đưa vào máy bay vận tải để triển khai nhanh chóng. Tổ lái gồm 2 phi công và 1 kỹ sư bay, tất cả đều có ghế chống đạn. Thông thường Black Hawk chở 11 binh sĩ, nhưng trong tình huống khẩn cấp có thể chở đến 20 người. Hai bên thân có thể lấp cánh ngắn để mang thêm thùng nhiên liệu hoặc nhiều loại vũ khí khác. Cánh quạt chính và đuôi được điều khiển bởi 2 hệ thống thủy lực. Ngoài ra, còn có một hệ thống thủy lực dự phòng độc lập. Dầu thủy lực chạy trong ống dẫn, cung cấp áp lực 214 kg trên cm vuông để hỗ trợ phi công điều khiển. Nếu một hệ thống hỏng, hệ thống dự phòng sẽ tự động tiếp quản, đảm bảo máy bay có thể bay về căn cứ. Từ các thông số kỹ thuật, có thể thấy tính an toàn của Black Hawk rất cao. Nhưng với vũ khí, sự kiểm chứng tốt nhất không gì khác ngoài chiến đấu thực tế. Tháng 10 năm 1983, tình hình chính trị tại Grenada biến động. Một chính quyền thân tả lên nắm quyền. Mỹ lo ngại rằng Grenada có thể trở thành một căn cứ của chủ nghĩa cộng sản, nên Tổng thống đã ra lệnh phát động chiến dịch quân sự. Sáng sớm này, lực lượng từ 6 nước Dân chủ Caribe và Hoa Kỳ đã bắt đầu đổ bộ lên đảo Grenada ở phía đông Caribe. Đây chính là cuộc xung đột đầu tiên của Mỹ sau chiến tranh Việt Nam. Để nhanh chóng triển khai lực lượng, Mỹ đã điều động tài sản mới nhất trong kho vũ khí của lục quân, trực thăng Black Hawk. Ngày 25 tháng 10, những chiếc Black Hawk chở đầy binh sĩ cất cánh từ Barbados, quốc gia láng giềng của Grenada. Trong đó, 2 chiếc Black Hawk được giao nhiệm vụ đặc biệt chở 15 lính đặc nhiệm SEAL tới dinh toàn quyền để bảo vệ an toàn cho ông. Ban đầu Mỹ dự đoán sẽ không gặp phải sự kháng cự đáng kể, vì vậy cả 2 chiếc Black Hawk đều không mang theo vũ khí hạng nặng. Chúng đã thành công bay tới vị trí được chỉ định, thả dây thừng để biệt kích SEAL nhanh chóng đổ bộ xuống mặt đất. Thế nhưng những chiếc trực thăng Black Hawk lập tức thu hút sự chú ý của đối phương. Từ dưới đất, từng loạt AK-47 vang lên, đạn bay thẳng vào thân trực thăng. Một loạt đạn xuyên qua khoang, đánh trúng ghế phi công. Rất may, nhờ vào lớp giáp sợi carbon trên ghế mà phi công đã thoát chết. Đạn cũng bắn trúng bình nhiên liệu, nhưng thật kỳ diệu, không hề có rò rỉ hay nổ tung. Đó là bởi bình nhiên liệu của Black Hawk áp dụng một công nghệ đã có từ Thế chiến II. Thanh bình được phủ cao su đặc biệt và chất bịt kín. Khi viên đạn xuyên qua, cao su lập tức khép lại, bịt kín lỗ thủng. Ngay cả đường ống dẫn nhiên liệu và các khớp nối cũng đều được thiết kế tự bịt kín. Nhờ vậy, Black Hawk có thể tiếp tục bay. Sau khi chịu hỏa lực dày đặc, phi công lập tức quyết định rút về căn cứ gần nhất, tàu sân bay USS Guam. Khoảng 15 phút sau, 2 chiếc Black Hawk hạ cánh xuống bong tàu. Nhân viên trên tàu ngay lập tức xịt nước làm mát để phòng cháy nổ, rồi bắt đầu kiểm tra thiệt hại. Kết quả khiến tất cả đều kinh ngạc. Mỗi chiếc Black Hawk chịu trung bình 42 đến 48 lỗ đạn, thế nhưng vẫn hoạt động bình thường. Trong những ngày tiếp theo, Black Hawk tiếp tục thực hiện hơn 10 phi vụ, hỗ trợ sơ tán hơn 700 công dân Mỹ khỏi Grenada. Đây là một màn ra mắt hoàn hảo, chứng minh Black Hawk có thể sống sót trước làn đạn AK. Tuy nhiên, ở những trận chiến tiếp theo, Black Hawk sẽ còn phải đối mặt với những mối đe dọa hỏa lực mạnh hơn nhiều. Năm 1993, đất nước Somalia chìm trong hỗn loạn. Quốc gia này đã bị các lãnh chúa vũ trang chiếm đóng suốt một thời gian dài, nội chiến liên miên không dứt. Trong cơn hỗn loạn đó, nạn đói khủng khiếp bùng phát. Chỉ trong một thời gian ngắn, hơn 500.000 người đã chết và 1,5 triệu người khác phải rời bỏ nhà cửa, lưu lạc khắp nơi. Người dân Somalia đã phải lang thang tìm kiếm thức ăn trong gần 2 năm. Một số vì nguồn cung cấp đã cạn kiệt. Lương thực viện trợ do Liên Hợp Quốc phân phát không đến tay những người dân đang đói khát, mà lại bị các lãnh chúa chiếm đoạt,
dùng để đổi lấy ma túy và vũ khí, khiến tình hình đất nước càng rơi vào hỗn loạn. Thủ đô Mogadishu trở thành trung tâm xung đột. Lãnh chúa quyền lực nhất của Somalia ngang nhiên vi phạm hiệp định ngừng bắn, nhiều lần tấn công lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc. Mỹ lập tức đáp trả. Washington quyết định triển khai một đơn vị đặc nhiệm tinh nhuệ gồm 400 lính biệt kích Rangers bay tới Somalia để bắt giữ kẻ đứng sau những vụ tấn công đẫm máu. Ngày 3 tháng 10, 4 chiếc trực thăng Black Hawk chở đầy lính Rangers phối hợp cùng nhiều chiếc trực thăng Little Bird và lực lượng bộ binh bắt đầu chiến dịch tiêu diệt mục tiêu. Bản báo cáo nhiệm vụ cho rằng đây sẽ chỉ là một chiến dịch đơn giản, hoàn tất trong chưa đầy 1 giờ đồng hồ. Thế nhưng khi tiến sâu vào trái tim Mogadishu, lính Mỹ hoàn toàn sững sờ. Hàng trăm, thậm chí hàng ngàn dân quân Somalia xuất hiện, lẫn trong đám đông dân thường, đồng loạt vây đánh quân Mỹ. Hỏa lực Mỹ quá mỏng, trực thăng Black Hawk cũng không thể hỗ trợ đủ từ trên không. Trong cơn hỗn chiến, một quả RPG bất ngờ bắn trúng chiếc UH-60 Black Hawk mang số hiệu Super 61. Chiếc trực thăng mất kiểm soát, rơi thẳng xuống một khu phố đông đúc. Cú va chạm khiến 2 phi công tử nạn, 4 thành viên còn lại bị thương nặng. Ngay lập tức, tính chất nhiệm vụ thay đổi hoàn toàn. Chiến dịch từ truy bắt biến thành giải cứu. Trong khi lực lượng Mỹ dưới mặt đất nỗ lực tiếp cận khu vực rơi máy bay, họ liên tiếp hứng chịu làn đạn dữ dội từ dân quân. Để hỗ trợ, một chiếc Black Hawk khác được điều tới bảo vệ đội cơ giới. Nhưng chẳng bao lâu, nó cũng bị RPG bắn trúng cánh quạt, mất kiểm soát rồi lao xuống. Đám đông dân quân Somalia nhanh chóng tràn tới hiện trường, bao vây và tấn công phi hành đoàn sống sót, thậm chí bắt giữ một phi công làm tù binh. 12 quân nhân Mỹ thiệt mạng trong cuộc giao tranh hôm Chủ nhật. Một số thi thể bị kéo lê trên đường phố và một phi công trực thăng Hoa Kỳ bị bắt làm tù binh và bị quay video khi anh ta nằm đó bị thương nặng. Chiến dịch lần này có thể nói là một thảm họa. Quân đội Mỹ thiệt hại nặng nề, 19 binh sĩ tự trận, hơn 70 người bị thương, 2 trực thăng bị bắn rơi, 3 chiếc khác hư hỏng nặng, cùng nhiều xe tải và Humvee bị phá hủy. Đây được coi là thất bại quân sự nghiêm trọng nhất của Mỹ kể từ sau chiến tranh Việt Nam và cũng trở thành nỗi đau không thể xóa nhòa của trực thăng Black Hawk. Tuy nhiên, nguyên nhân chính dẫn đến thất bại lại nằm ở sự chuẩn bị kém trước trận đánh. Mỹ đã đánh giá thấp số lượng đối phương, thiếu kế hoạch ứng phó và đặc biệt không chuẩn bị đủ hỏa lực yểm trợ đường không. Sự kiện Black Hawk bị bắn rơi thực chất không liên quan nhiều đến nhược điểm kỹ thuật của máy bay, bởi vì không có loại trực thăng nào trên thế giới có thể chịu được hỏa lực trực diện từ RPG ở cự ly gần. Dù chịu tổn thất ở Somalia, Black Hawk vẫn tiếp tục chứng minh giá trị thực sự trong các cuộc chiến sau này, Iraq, Afghanistan, Syria và nhiều chiến dịch chống khủng bố khác. Tại chiến trường Afghanistan, Black Hawk đảm nhiệm khối lượng lớn nhiệm vụ vận chuyển thương binh. Các biến thể cứu hộ có đầy đủ thiết bị y tế hiện đại, có thể chở 6 cáng thương cùng lúc, cho phép sơ cứu ngay trên không, chẳng khác nào một phòng cấp cứu di động. Nhờ đó, tỷ lệ sống sót của binh sĩ Mỹ trên chiến trường tăng hơn 75%. Black Hawk trở thành xương sống của công tác hậu cần chiến trường. Trong chiến tranh Iraq, khi các đoàn xe Humvee phải đối mặt với bom xe và phục kích trên đường, Black Hawk lại gánh vác nhiệm vụ vận chuyển quân, giúp binh lính tránh khỏi hiểm nguy dưới mặt đất. Trải qua hơn 40 năm phục vụ, Black Hawk đã xuất hiện trong hầu hết các cuộc chiến tranh lớn nhỏ của Mỹ. Hiện nay, có tới 80% đơn vị lục quân Mỹ đang sử dụng các biến thể khác nhau của Black Hawk, đáp ứng gần như toàn bộ yêu cầu về một trực thăng đa năng. Các chuyên gia dự đoán, Black Hawk còn có thể tiếp tục phục vụ ít nhất 30 năm nữa. Tuy vậy, người kế nhiệm cũng đã bắt đầu xuất hiện, đó là Bell V-280 Valor, một loại trực thăng cánh xoay hiện đại. So với Black Hawk, V-280 được thiết kế tối ưu hơn về tải trọng, tầm bay và tốc độ, đồng thời an toàn và đáng tin cậy hơn. Nhưng liệu V-280 có thể thực sự thay thế Black Hawk để trở thành vị vua mới trong lĩnh vực trực thăng đa năng hay không? Điều đó còn phụ thuộc vào tính ổn định, độ an toàn và sự trưởng thành của công nghệ cánh xoay trong tương lai. Cho đến lúc đó, Black Hawk vẫn sẽ là vị vua thống trị bầu trời trong vai trò trực thăng đa nhiệm của Mỹ. Bạn nghĩ sao? Liệu V-280 có thể thay chế Black Hawk hay chim ưng đen vẫn sẽ tiếp tục giữ ngôi vương thêm nhiều thập kỷ nữa? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận nhé! Nếu thấy video này hay và bổ ích, đừng quên like,
đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại các bạn trong video sau.